rồi. Nó trồn đậu nhỉ, như cái bài giọ. Úi, con gì ạ? Con chư chuối. Ôi buồn cái nheo ấy chứ. Ý nó dãy trồng dưới đầy, rút đây chết ạ. Con cá vàng to thế. Chạy rung lên nó chả thấy được. Con gì ạ? Phải không? Con gì? Có con gì không? Con giếc ấy. Chả thấy con nào rung. Rung cơm. Thế còn con cá vàng cái to như cái bậy nhỉ? Bắt phải thả ấy. Thả trong ai là thờ ấy. Chuối nó cũng không vào đây đâu. Chả thấy con ma nào. À, được chuối đây kìa. Đấy, vào. Để con chuối bé. Đánh to to đi cho nó chết đi. Ở trong ruộng thì có kìa, lên ruộng nhá. Con này con chuối sộp. Con này mới ấy ạ. Không, mưa về nó không vào bụi đâu, ra nó ăn ngay. Cái này cái gì trắng trắng. Hào con chó đen này chạy đến đầu kia. Chắc nó hết chuối. Con gì bọt đây này. May là đoạn này nó hay ra đây, nó ở ấy giếc ấy. Con gì sùn bọt đây, rô phi. Không thấy còn ấy. Đây đây, nó chạy đây này. Ở trên đây rồi. Hả? Thì chạy sùn bọt đi. Chả thế nên máu ấy. Vậy mà chả có rô gì nhỉ? Rô chỉ câu. Câu rất mệt. Đây, giờ sẽ có một tay. Không có thằng lươn nào nhỉ? Bụi bụi mà không có thằng lươn nào. Đấy là gì sùn bọt đây? Chuối giờ nó cũng lên hết ruộng rồi. Đấy, chạch. Đúng con chuối sụp. Tại nó cản xuống rồi không vào đây này. Có lên ruộng hết.
Lại đánh đoạn này, ui cá nhiều nhỉ. Cá ngoài này đớp đầy này. Đây là sông này. Tuần mương nhá. Đoạn này mà thả lưới nhỉ. Cá lắm mà đánh chả thấy con nào lục. Nếu mẹ ấy đây rồi còn đâu. Còn cả cá sáng này nó đi trang đi ăn. Ấy, giết con bắt được 2 giết. Mày đi trước đi để tao đi sau mai ra con. Thì trước đấy còn có cá chuối rồi đâu hết. Bắt vạn rồi. Mài mại. Bắt mài mại. Chuối hay nằm đây. Đếch nằm. Chuối to. Chuối to như kiểu con tê cái. Đi về đấy à? Thì chạy như vậy. Đấy có cá rô. Ai mưa đấy. Mưa thì chỉ đổ về thôi mà. Cá chết nhiều lắm. Đánh thuốc cỏ, đây thuốc đầy. Vậy là có cá nó có cứt. Ấy, con cá rô con gì đầm vào. Đánh sau nó đớp đi. Hả? Nó son mắt nó chùi nỗi. Có ruộng bên kia kìa, nó hay lên kia rồi. Chép, đấy. Đấy. Đấy, thiên viên đấy. Để cho nỗ này, bọn nó đớp kinh. Nó nỗ đi ruộng này. Hả? Đấy, chỉ còn có càng cá nơi nó thả đầy đây. Kiểu thả bên này đánh bên cơ.